Xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng nhau đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà nơi đó chúng ta sẽ được lắng nghe những cái câu chuyện tình yêu, những cái kinh nghiệm thú vị đến từ chính cô gái vô cùng xinh đẹp của chúng ta. Bây giờ có cô gái Bên cạnh đó chúng ta sẽ cùng nhau đến với những cái màn phản biện, những cái câu chuyện cũng kịch tính không kém đến từ hai chàng trai, đó chính là Ngọc Trai cũng là VMAX. Ngày hôm nay như quý vị và các bạn cũng để ý thấy rằng là chúng ta có tới 3 gương mặt rất là mới xuất hiện trong Giải Mã Tình Yêu. Đó chính là người mẫu Cao Ngân, mẫu Thiếu Lan cùng với lại ca sĩ Thúy Vi. Xin chào các bạn ạ. Ra chương trình thì em cảm thấy ngại. Tại vì sao lại ngại? Tại vì em không có kinh nghiệm yêu. Hả? Không có kinh nghiệm yêu á? Chưa yêu bao giờ luôn? Có một lần nhưng mà chưa có thấm thiết. Tức là em chưa có cảm nhận được yêu là cái gì. Vậy thì em đến đây đôi khi là em lại mang một cái làn gió mới tới đây đúng không ạ? Rồi. Em đến đây để tích lũy kinh nghiệm để sau này có khi đến tuổi dậy thì anh chỉ sợ là em đến đây em nghe câu chuyện của các chị các bạn xong các em hết muốn yêu luôn đó. Nhưng mà thôi, biết đâu bất ngờ đúng không? Cảm ơn các bạn rất là nhiều và cảm ơn các cô gái của chúng ta. Ngày hôm nay nhân vật đặc biệt, nhân vật khách mời của chúng ta đó chính là một anh chàng diễn viên rất là dễ thương và hài hước. Đó chính là anh Hoàng. Chào Hoàng Mèo ơi, chiêu này người ta làm rồi. Qua đây với em nè. Thấy cưng quá. Hôm nay anh đẹp trai nhất trong những lần em gặp anh luôn á. Hôm nay anh đẹp trai thiệt á. Anh quay một vòng đi. Ủa, cái này bị hại đến nỗi mức độ vậy luôn hả? Dạ đúng rồi, anh em đúng rồi. Em muốn ngắm anh. Không thì anh lúc nào cũng đẹp trong tất cả ánh mắt của các em rồi, nên các em cứ yên tâm nha. Anh Hoàng đẹp nhất là lúc làm phó đạo diễn đó. Ok. Lên đây ngồi. Đâu ạ? Anh cảm thấy như thế nào khi mà gặp gỡ chính cô gái ở đây? Nói chung là bây giờ cũng đã tới tuổi già rồi. Hoa nở nhụy chưa? Nở nhụy đã khai hoa nhiều lần. Chính cô gái này thì nói về sự hấp dẫn thì Anh ơi, cho một cái thao. Anh Mèo, tới đây đâu phải để làm quen với nhau hay là giao lưu gì đâu. vậy thì đâu có xinh đẹp gì đâu. Đẹp rồi. Không bi. Con trai. Em không biết nha. Sao em không quay qua em dòm bên đó mà cũng dòm anh hoài vậy? Hả? Tại vì anh là khách mời, em tôn trọng anh thấy không? Anh vừa mới tới mà. Thôi anh Hoàng ơi, dù gì đây cũng là phe bên mình phải hòa thuận với nhau, anh hiểu không? Để mình phản biện lại bên kia. Đúng rồi. Mới mở đầu chương trình thôi, thấy không khí là có vẻ nóng lên rồi thì thôi hãy cùng để chờ xem là những câu chuyện sẽ đi về đâu quý vị nhé. Rồi ngày hôm nay chủ đề của chúng ta là một chủ đề khá là hấp dẫn, và tôi tin rằng đây sẽ là cái thời gian để mà các bạn nữ có thể xả hết bao nhiêu những cái bực tức của mình dành cho người yêu cũ cũng như người yêu hiện tại. Chủ đề ngày hôm nay đó chính là những lần làm tổn thương nhau khi nóng giận. Tại sao cả ngày anh không gọi điện thoại cho em? Wow, cái này tôi đoán cứ nào bạn thân tôi không ta? Bạn thân của tôi bán bún đậu. Câu chuyện của Trinh như sau. Anh Mèo làm gì mà lừa em dữ vậy? Tập trung. Chuyện của em nó nhẹ nhàng lắm đó. Đáng yêu dễ sợ vậy. Nó mới xảy ra đây với người yêu hiện tại của Lan Trinh luôn. Hôm đó là Trinh đi với gia đình để đi quay hình ở ngoài Đà Nẵng. Thực hiện cái chuyến quay hình đó xong thì Trinh cùng với ba mẹ ở lại nghỉ dưỡng luôn thêm một ngày nữa. Nguyên ngày hôm đó quay đi chơi rất là vui với ba mẹ. Nhưng mà tới tối cái mình mới thấy ủa sao không có một tin nhắn, không hỏi thăm, không gọi điện thoại, bực chứ. Chắc người ta nghĩ là Trinh bận. No, nhận ra Trinh không có chấp nhận cái chuyện đó. Một ngày là kiểu gì cũng phải có nhắn tin họ. Sáng thức dậy là phải em ngủ dậy chưa. Chính xác. Đúng không? Cái đó không có nhiều thời gian, chỉ mất có vài giây thôi. Nguyên ngày mà mới gặp đây mà đi công tác có tí xíu là đã không quan tâm rồi. Anh hiểu điểm đó. Sao cười? Nói vô hay vô tình à? Sao cười vậy? Chơi.
vô tình. Đó anh nó vô tình. Đúng Gái rồi. mà đi xa là phải nhắn tin hỏi Chính xác, em tới chưa này nọ. Dễ sợ. Không, nhưng mà Bảo thấy cái chuyện này kỳ nha. Tại vì thường là những cái ai mà đối tượng nào mà thường đi chơi á mới là quên cái chuyện mà nhắn tin hay gọi điện cho người yêu. Còn cái này á, người yêu của Lan Trinh là tôi biết là tại vì ở nhà là bù đầu bù cổ trong bếp, hiểu không? Thậm chí những lúc tôi qua quán tôi ăn mà có Lan Trinh ngồi nói chuyện với tôi nguyên một buổi luôn mà ổng ở dưới ổng lo ổng nấu bếp, mà Lan Trinh cũng không có xuống hỏi thăm ổng câu nào hết. Bạn muốn cái gì? Cái gì? Bạn mắc cười quá, nhưng lúc đó thì bạn tôi chưa có làm đầu bếp, bạn tôi làm nhân viên văn phòng. Lúc câu chuyện này tiếp theo nè, còn nữa, còn cái khúc nóng giận chưa vô khúc nóng giận. Rồi vô khúc nóng giận. Anh cứ từ từ nè. Đó, đây là vậy đó. Thì em mới bắt máy điện thoại lên, em nói ủa anh sao vậy, sao nguyên ngày anh không gọi điện cho em, anh bận dữ lắm hả? Cái bên kia thái độ bình thường, mình nói như vậy á, thì bên kia giảng hòa cười hề là tôi chỉ giận một thôi, tôi bỏ qua. Cái tự nhiên bên kia thái độ lại hậm hực, xong cúp máy ngang. Ôi ôi. Lúc đó mới bực đúng không? Lúc đó mới bắt đầu quạo, Rồi vô tình thiện. gọi điện lại kêu hả? Ủa làm gì cúp máy ngang em? Bộ em nói không đúng hay sao? Đúng cái tăng đó không? Đúng cái tăng đó Đúng luôn. cái tăng cái giọng đó luôn. Tăng lên. Đang đứng ngoài trước biển ha mà chửi mà tôi trước sóng biển luôn. Xong cái ảnh nói lại Trinh một câu thôi, Trinh im luôn. Câu gì ta? Câu gì mà ghê vậy? Câu thần chú nào mà ghê vậy? Đúng không ạ? Anh nói em biết hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là sinh nhật của anh. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. Đỉnh cao Trinh ơi, Trinh là đỉnh cao. Oh my god. Xong cái tôi đứng hình 5 giây xong tôi bắt đầu tôi đi chơi nguyên ngày coi như tôi không nhớ chúc mừng sinh nhật ta, xong tối cuối ngày tôi còn gọi điện chửi người ta nữa. Đây là bây giờ bạn thấy chúng tôi phân tích câu chuyện như thế nào bây giờ? Cái chuyện sự việc nó rõ rành rành như thế này. Anh Hoàng Mèo, anh nói một câu đi. Em nghĩ là mọi người nên nghe thôi chứ không nên bàn, tại cái này chị sai mà. Anh nói một câu hả? Cho vừa. Phụ nữ cứ hay có cái kiểu như nè, lúc nào cũng phải bắt đàn ông phải gọi là em ơi, em sao, ăn uống gì, Em ăn gì chưa? làm gì chưa, uống chưa. Và em đang làm gì vậy rồi hôm nay sao mà không bao giờ phụ nữ gọi điện thoại hỏi cánh đàn ông tiếp đúng không? cái đó tự nhiên mình cảm thấy mình bị Anh Quang, mất cân bằng. anh Quang. Anh đây, Vợ anh không làm nữa chứ những người phụ nữ khác làm mà sao anh đánh đồng tụi em vậy? anh bảo đảm ở đây chính cô không có cô nào làm hết á. Không hề. Ghê vậy? Chính xác, không hề. Không ai cũng làm hết trơn á. Không Vợ có anh làm. thôi. Không lẽ bây giờ em với Ngọc Trai đứng xuống đây nói là anh sai rồi, anh xin lỗi người ta đi. Sai rồi, anh sai rồi. Hãy xin lỗi anh đi, có những lúc em khôn. Nói tiếp đi để anh coi thử khi nào anh sai. Anh sai cả đời rồi. Nhưng mà thật ra cuối cùng Trinh cười hề hề, xong cái Trinh cũng nói với bạn Trinh là ai bữa anh không gọi nhắc em hôm nay sinh nhật anh. Ủa rồi cuối cùng sao? Các bạn trai cạn lời. Thì cuối cùng rồi đấy, thì xin lỗi anh nhưng mà ai bữa anh không nhắc em vậy thôi, hết chuyện. Rồi có giận không? Không Không giận gì. luôn. Đàn ông dễ dãi. Đàn ông quá dễ dãi. Không vậy Hương Thử rồi đổi ngược vai ra coi. Vậy là dễ ngược mà Bảo, gì đâu mà dễ dãi. Trời ơi. Ủa chứ như gặp Người yêu nếu mình mà là mấy bạn thì mấy bạn thái độ làm sao? giận luôn. Phải đền bù chứ phải. Bây giờ cứ hỏi cánh đàn ông thử đặt ngược lại là mình, nếu như người yêu mình nguyên ngày không gọi điện thoại hỏi thăm sinh nhật mình mà đi du lịch xa chơi đời đã đời thì bạn nghĩ làm sao? Em thì em không giận nhưng em mốt yêu lại xíu. Trời ơi. Ủa yêu là em cũng đo được luôn hả? Đúng rồi, đo chứ mình mốt bao nhiêu phần trăm nhưng mà bữa sau người ta làm Nó cái như đó có- mình có tăng cái lên bộ lum gấp ấy. đôi phần trăm. Ghê cái gì? Ghê á, tình yêu em quy định phần trăm mà. Không. Yêu giờ lạ quá ha. Ê, có vẻ như là cái tình yêu của con bé này nó vĩ mô quá em ha. Thiệt. Mà mình không biết cái lời nói đó của mình là đùa thôi, anh hiểu không? Chỉ là
Mình nói đùa. Mọi người có nghĩ cái đó câu nói đùa không? Không, mình anh là anh nói thẳng luôn, anh bóp yêu em rồi. Thấy chưa? Cũng có người bón cái câu đó tát thẳng vô mặt mình luôn á. Đúng rồi. Vậy sao tụi em không nghĩ là tụi em cũng nói câu đó tát thẳng vô mặt cánh đàn Nhưng ông anh của thái độ của anh là khác, còn thái độ của em coi chừng em bóp yêu anh đó nha, kiểu mình cảnh cáo thôi. Anh nói lại nè, còn anh nói á là anh nói anh bóp yêu em rồi đó. Ủa sao kỳ vậy, tụi em nhõng nhẽo không cho tụi anh nhõng nhẽo được hả? Nhiều lúc anh nói với cái tâm thế đó xong làm gì mất yêu thiệt đó. Người ta là mèo. Nhưng mà đây nè Bi, nếu như bạn gái mà quên ngày sinh nhật của em thì em sẽ như thế nào? Im lặng thôi. Nhưng mà nó là một cái vết sẹo thì dã man lắm, sao nó Trời ơi, vết sẹo. vết man đó mà. Rồi cái sinh nhật mình mà mình không, sinh nhật mình mà bạn gái mình không nhớ, em nhớ gì? Em nhớ cái gì? Trong đầu em để cái gì? Đi chơi. Mình cũng ăn không? Đi chơi, lúc đó đang đi chơi, đang relax dưới biển, đang hưởng thụ thì dĩ nhiên cái ngày sinh nhật của anh là tầm thường. Ok, Lúc đó tôi đang đi với gia đình tôi mà. Ba mẹ tôi. Anh Hoàng nói nghe nè. Sau khi mà thấy bệnh tranh luận xong phát hiện ra là toàn bộ đàn ông bệnh ích kỷ dễ sợ. Đâu có, anh đang đứng giận biết cô. Chị Phương, em chưa mở miệng nha. Xin lỗi em. Sao không đổi vị trí lại à? Mình đổi vị trí với nhau lại nữa. Không, cái đặc tính đó của phụ nữ rồi, đâu có ai nói là phụ nữ không ích kỷ đâu. Đâu có ai nói phụ nữ nhỏ nhen đâu, giùm nó bình thường. Đàn ông cũng phải vậy. Mình bỏ qua cái vấn đề đó đi. Ok. Bây giờ cảm ơn Lan Trinh đã mở đầu ngày hôm nay một câu chuyện rất là thú vị. Và chúc cho tình yêu của bạn ngày càng thêm thăng hoa. Căng lắm rồi, căng lắm. Rồi, câu chuyện thứ hai của ngày hôm nay. Vì giận anh nên livestream trên Facebook. Oh my god. Xuất sắc vậy. Người ta ngày xưa ông bà có câu là có giận nhau, vợ chồng có gì thì đóng cửa bảo nhau. Còn bây giờ con người này là giận bồ cho nên livestream luôn. Nhưng mà từ từ để coi lên livestream làm cái gì? Ai Nghe cái gì trẻ trâu là em. Của em. thiệt luôn á hả Linh? Mọi người bình tĩnh. Anh đang nghĩ là em livestream em kể chuyện của em hả? Anh đâu có nói, anh đang hỏi mà. Không hề. Có nghĩa là bữa đó là em cãi nhau với người yêu thì em cảm thấy rất là bức bối và em muốn dừng lại. Nhưng mà em là cái người không dừng được. Còn em muốn dừng cuộc cãi vã đó hay là em muốn dừng cái mối tình đó? em muốn dừng cái cuộc cãi vã để em, tại vì mỗi lần em nóng giận em thường nói những lời nói làm cho người ta khó chịu. Nhưng mà còn ví dụ bạn của em á thì lại rất là hay cãi nhau sẽ im lặng. Còn em cứ anh nói em đi, giờ sao? Hay là cãi em phải cãi tới bến mà lúc mà người ta không trả lời em tức á. Kiểu thì em bây giờ mắc nói quá, giờ làm sao? Mình không cãi được với bạn mình thì mình lên Facebook mình nói chuyện. Mình cãi lộn với bạn nhân thiên hạ luôn. Mà có nghĩa là lên những lúc đó mà ai nói vậy em dễ nóng lắm. Nhưng mà kệ, thà mình trút giận vô người dân. Coi như đó là cái cách mà để em xả stress. Xả stress có nghĩa là không phải là ai em cũng nóng giận. Có nghĩa có những bạn vô lý thì mình mới nói nhẹ nhàng. Nhưng mà lúc đó là mình đang bớt đi một cái gánh nặng. Mà em không phải là em livestream để em chọc tức bạn em đâu. Mà giống như là em muốn tìm một cái công việc gì đó để mình ngưng cái chuyện mình cãi nhau lại. Nên em mới chọn cách là em livestream như mà vậy. thường em lên em livestream những chủ đề như thế nào? Em sẽ nói là tâm sự buổi chiều, tâm sự buổi sáng, hay mọi người ăn gì chưa. Nói chung em xàm nhất có thể, miễn là mình được nói, mình được quên đi cái chuyện mà mình đang cãi nhau, để mình không cãi với bạn mình nữa. Vậy là bây giờ á, Facebook Gia Linh đó mà thấy nó livestream nó nói xàm mới là biết rồi đó. Hỏi liền của em cãi lộn bạn trai. Không, lâu lâu thôi mọi người đừng nghĩ em vậy. Anh trai anh có điều gì muốn nói với cô bé này nữa không? Anh cảm ơn em đã cho anh thấy được cái con người Dị hợm của em. Anh sai rồi thấy chưa? Anh đã nói là anh tìm từ khác mà em không cho. Anh sai rồi đúng không? Anh sai rồi. Mình xin lỗi người ta đi. Anh xin lỗi em. Thì thật ra em thấy cái cách của Linh cũng dễ thương mà. Ủa nhưng mà vậy nè, em mỗi lần em giận cái là em livestream để em trút giận lên người khác vậy hả? Em không phải trút giận nhưng mà ví dụ như nói Tìm chỗ mắc nói quá. tìm sự đồng cảm đó anh. Cũng không có nói chuyện tên bạn trai ra thì đâu phải là cũng không kể gì chuyện bạn trai hết, không chỉ kể nói chuyện của mình. Vậy thì em mắc nói về cái gì? Thì miễn là nói để mình giải khuây đi cái tâm trí của mình. Ví dụ hết tình cảm cho người khác luôn. Từ mức độ sau em hát nữa, có nghĩa là em làm mọi cách để mà mình có thể giải Coi khuây. như là em cố gắng em giải tỏa cái đó nhưng mà em không có trút giận lên người yêu của em đúng không? Đúng rồi. Thực sự hồi nãy á, là tụi anh chỉ đùa giỡn nha chứ em cho vui thôi. Chứ cái ý của anh nói là anh rất là cảm ơn em cái gì nè, cho mọi người ở đây thấy được là nó không phải gọi là tình yêu mà nó là cái tình cảm chớm nở gà bông thôi. Thật sự là con bé này nó không biết yêu, không biết yêu cho nên là mới xử sự như vậy.
hiểu không? Là em còn phải trải qua cái chuyện này rất là nhiều. Thì cái việc của em á, nó chỉ đơn giản là em muốn tạm thời quên đi, nhưng mà là em vẫn muốn cái người bạn trai đó chú ý tới em, đúng không? Đúng. Là vẫn muốn, tại vì là miễn làm sao mà là cái anh chàng này là phải xin lỗi em trước đi thì là em mới xìu. Em đồng ý tất cả quan điểm mà anh nói, nhưng mà cái anh nói em không phải là yêu là sai. Cách yêu mỗi người khác nhau, không ai đúng hay sai hết, chỉ là người ta không giống nhau thôi. Còn yêu là em vẫn có yêu thì em mới đặt tình cảm nhiều, em mới giận, còn không yêu giận làm gì. Ở khi nếu như trường hợp mà không có Facebook rồi không có cái này cái nọ thì lúc đó em sẽ làm cái gì trước đó? Em ra đường em đứng em nói chuyện. Ủa một cái lúc nào mà con gái giận lên là cũng nói như vậy hết á hả? Kiếm cách giải tỏa bằng cách đó đó. Thì anh nghĩ cái đó sẽ là có gì đó nó nói chung anh hiểu là cái lúc đó cái năng lượng của em rất là nhiều và em muốn giải phóng cái năng lượng đó ra, đúng không? Đúng rồi. Thôi bây giờ sẵn tiện rảnh đây em hát thử mấy câu cho anh nghe coi. Cái giận bữa đó em nhớ em có hát bài này nè. Hết hôm nay là em đi khỏi nơi đây. Đi đâu? Anh sẽ không phải nhìn gặp tôi là bạn trai hả? Tôi bay vô bắn. Đó em hát vậy đó anh. Anh biết sao? Em rất là trẻ trâu, có nghĩa em hát để em gợi ý anh coi chừng em đó, hiểu không? Ok. Em trai nói em đúng rồi đó, em cũng muốn cho người ta chú ý em mà. Thì lúc đó em đang không có nghĩ tới người ta chú ý hay không, thì mình làm theo cảm xúc thôi, mình thích hát bài nào mình hát. Nói chung là giải phóng năng lượng bằng cách là hát chứ không có gây lộn với người yêu. Đúng rồi. Thì anh nghĩ đây cũng là một cái cách tích cực. Chứ mình gây lộn lỡ mình nói gì sao. Rồi câu chuyện tiếp theo. Em nghĩ là mình nên dừng lại đi. Ồ, giận lên là đội chia tay nè. Ai đây? Ai là người đội chia tay đây? Cô gái nào? Cha tiêu cực quá. Chắc là em đó. Ra thì tại vì cái chủ đề đây là cái lần những cái câu nói làm cho đối phương tổn thương, thì em nghĩ cái câu này thì sẽ làm cho họ tổn thương nhất. Chắc chắn. Bởi vì cái lần này cãi nhau thì nói chung em không có nhớ rõ được cái lý do khi mà cãi nhau, nhưng mà khi cãi thì cả hai bên đều có những cái lý lẽ, những cái lý luận riêng của bản thân mình, đưa ra những cái chính kiến riêng. Thì bản thân mình cũng có những cái suy nghĩ, cũng đưa ra những cái chính kiến, và mình nghĩ là nếu như đối phương thật sự tin tưởng mình thì họ phải thông cảm cho cái điều đó, vì mình đã nói ra quá rõ ràng rồi. Mà nếu họ là một người tin tưởng bạn gái, họ sẽ không có sợ những cái điều đó. Ví dụ như là chuyện em làm diễn viên đi, nếu mà họ thật sự yêu mình, họ sẽ tin tưởng mình thì họ biết đây chỉ là cái nghề thôi. Nhưng mình có thể là diễn với bạn diễn âu yếm, bạn diễn nắm tay bạn diễn, nhưng mà cái đó chỉ là diễn xuất thôi. Thì em nghĩ là nếu thật sự yêu nhau phải tin nhau, và em đã giải thích rất là rõ ràng, nhưng mà bên kia họ cũng có cái lý của họ, họ cứ dạch tới. Kiểu như lúc đó em cảm thấy là họ không chịu lắng nghe mình, hai bên không ai chịu lắng nghe ai, và cái chuyện nó đến mức mà trong một cái giây phút nào đó tự nhiên em lại suy nghĩ là em từng nghĩ là em với anh rất là hợp nhau, rất là biết suy nghĩ cho nhau. Nhưng mà ngày hôm nay cãi nhau vì một cái lý do em cảm thấy nó không xứng đáng để mà mình sức mẻ cái tình cảm, mà anh lại không có hiểu được cho em nữa. Nếu mà mình cứ như vậy á thì mối quan hệ của mình không ổn. Em nghĩ là mình nên dừng lại đi. Nhưng mà thật ra khi mà em nói cái từ dừng lại đây á, không có nghĩa là em muốn chấm dứt cái chuyện tình yêu với người này vì họ là một người tốt. Em chỉ muốn nói mình dừng lại đây, tức là cái khoảng thời gian đó hay cãi nhau thì em nghĩ là mình nên có một khoảng lặng, tức là để cho cả hai đều bình tâm trở lại, suy nghĩ về đối phương, suy nghĩ về những chuyện trải qua. Và cái vấn đề này là khi em với người đó đang yêu xa nữa, không thể nào gặp mặt trực tiếp nói chuyện, chỉ có thể nói chuyện qua tin nhắn thôi thì nó không giải quyết được. Nên em mới nghĩ là thôi mình có gì mình nên dừng lại đi để mình suy nghĩ về những cái này. Thì khi mà em nói như vậy em chỉ nghĩ đơn giản là dừng lại, không tạm thời thôi chứ không phải là dừng luôn. Nhưng đối phương á, thì cái lúc mà họ nghe được cái điều này thì họ lại nghĩ là em đang muốn chia tay, dừng luôn cái mối tình này. Và bạn em thì là một người khá là gọi là trầm tính, ít nói, cho nên là khi người đàn ông họ nhận được cái câu nói như vậy thì họ suy nghĩ và họ nói là nếu mà em đã muốn như vậy thì anh tôn trọng ý của em. Tức là họ đang nghĩ theo hướng là dừng lại luôn. Thì nên họ nói câu đó. Còn em thì em đang giận mà, em đang giận cho nên là kệ, bây giờ anh muốn nghĩ sao nghĩ, ngày hôm sau sẽ giải thích. Nhưng trong cuộc sống đôi khi thì chỉ cần trễ một vài giây thôi thì mọi chuyện sẽ đi theo một cái hướng khác. Em không ngờ là tại vì cái ngày hôm đó khi mà cãi nhau xong thì bạn em lại nghĩ là chia tay luôn, và bạn ấy buồn và có những cái suy nghĩ tiêu cực. Và bạn ấy đi nhậu một mình, uống 12 chai rượu. Cái gì rượu mà 12 chai? Cái gì mà uống 12 chai hả? 12 chai soju á. Ngày hôm sau khi mà em
em nhắn tin cho bạn ấy thì em không nhận được bất cứ trả lời nào, mà cũng không thấy bạn ấy online luôn. Thì em như kiểu mình đang ở xa hai đất nước nó cũng lo, thì nhận được một tin nhắn của bạn của người đó gửi qua cho em là bạn ấy nhập viện. Đúng rồi. Ghê quá. Sao Hai trai nhập viện là hợp lý. ca nhạc quá vậy. Thật ra là khi mà em biết được cái tin đó thì em rất là sốc, và em cảm thấy giống như là mình đang rất là có lỗi với người đó luôn, bởi vì một cái lúc nóng giận thôi mà mình gây ra cái hậu quả như thế. Thì lúc đó là bạn bị bất tỉnh luôn, và em ở bên đây rất là lo, mà bạn ấy ở bên đó lại không có người thân nữa, nên là đó là một cái kinh nghiệm mà em nghĩ là em sẽ nhớ đời mãi mãi về sau, không bao giờ dám lúc nóng giận như là mình vậy. cũng không bao giờ nên nói những cái điều như thế này cho nó nóng giận, đúng không? Cái câu chuyện của Linh không phải đơn giản là vậy. Thì trong cái câu chuyện của em á, anh thấy cái người sai á không phải là em, mà thật sự cái người sai là cái anh chàng đó đó. Tại sao lại làm như vậy? Nếu như mà anh chàng làm như vậy và không quý trọng cái mạng sống của mình là ảnh đâu có nghĩ cho cái cảm xúc của em đâu. Cho nên đó là trong tất cả mọi trường hợp luôn, về cái vấn đề là đổ vỡ tình cảm, đổ vỡ hôn nhân, là đổ vỡ tất cả một cái gì đó, nếu như mà là bạn đã chọn tới một cái hướng giải quyết quá là tiêu cực, bạn mình đi tôi không nói bạn chết cũng chả có ai khóc, nhưng mà là bạn có rất là nhiều người ở bên cạnh mình, bạn làm sao mà bạn lại hành xử một cái cách bồng bột như vậy? Cho nên đó là dù cái người đó là em thương cỡ nào chăng nữa, là em cố gắng tìm một cái lý do để mà bào chữa cho ảnh đi, anh vẫn thấy người ta sai. Đúng, mà em cũng lúc mà bạn ấy đã khỏe rồi thì em vẫn chửi. Là tại sao anh lại làm như vậy? Anh còn có ba mẹ, có gia đình, tại sao lại nghĩ như vậy? Em có nói. Nếu mà em làm vậy là anh thấy là cái anh chàng đã có phước á. Thật, tại vì ít nhất là không chết mà vẫn nhận được một cái bài học rất là đắt giá. Thật ra là em đồng ý với anh trai, nhưng mà em không có đồng ý hoàn toàn. Bởi vì thật ra một khi mà đã yêu, một khi mà đã buồn rồi á, thì con người ta nó có khả năng làm những cái điều mà chưa bao giờ họ tưởng tượng là họ làm được. Sau khi mà đã trải qua những cái chuyện đó rồi, mình suy nghĩ lại thì mình mới thấy. Chứ còn bây giờ mà ta chưa có làm mà dặn trước người ta không có làm được đâu. Sẽ rất là khó. Là bởi vậy là anh mới nói là cái anh chàng nó hên lắm đó, là còn sống mà cho nên là nó không bao giờ là anh nó cũng không có sai đâu. Chàng trai đó không chỉ là còn sống, chưa có kinh nghiệm thôi. Nhưng mà thật ra đây cũng là một cái điều mà rất là nhiều những cặp đôi họ bị mắc phải, là khi mà giận nhau thì có hai trường phái. Một là cãi nhau tới nơi luôn, cãi tưng bừng qua lá luôn. Còn hai là một người kêu thôi đừng nói nữa, đi ngủ đi. Thì bây giờ mình nên chọn cách nào để giải quyết cái vấn đề nào là tốt? Em nhắn chính xác chút là ghi tạm dừng lại, em đừng ghi dừng lại nghe nó tuyệt. Thực ra là gì nè, cái chuyện mà yêu xa mà nó xảy ra trường hợp đó, cái đó là thực sự là có, nhưng mà có bản thân anh cũng có. Có nghĩa là anh đi diễn xa, bà xã anh ở nhà, xong vì những cái lý do gì đó cãi nhau, nhưng mà anh quyết định cuối cùng là anh chỉ nhắn tin là thôi giờ anh không cãi nữa, khi nào anh về Sài Gòn sẽ nói chuyện với em. Tốt nhất là vậy, chứ mà còn đẩy đi nơi xa nữa là anh nghĩ là anh không có đường về luôn vậy đó. Sẽ có nhiều cái nó sẽ không giải quyết được. Mà phụ nữ rất là ngộ, rất thích là phải nói, anh phải nói chứ anh không được im. Vì anh mà im là bực. Có nghĩa là lúc đó anh cũng im xong cái là đâu cỡ chừng nửa tiếng sau cái cũng có một tin nhắn nữa. Sao anh im lặng vậy? Anh coi thường tôi hả? Chính xác. Có nghĩa là họ luôn luôn áp đặt mình, luôn bắt buộc mình phải giải quyết, mà trong khi mình nghĩ là nếu mình làm nữa thì nó rất là căng. Không phải là áp đặt, mà cái vấn đề tại vì đàn ông lúc đó cũng nóng. Mà cái vấn đề ở chỗ đôi khi không hẳn là phụ nữ cần là đàn ông phải giải thích cái chuyện đó, nhưng mà chỉ cần là một cái câu nói nào đó để cho người phụ nữ cảm thấy là dễ chịu lại một chút. Chứ tự nhiên đang nóng như vậy kêu đi ngủ đi, hỏi ai ngủ nổi. Đúng rồi, Lúc đó em sẽ suy nghĩ không như thể vậy nào nè. ngủ ngon được. Em sẽ suy nghĩ như vậy nè, trong khi á mình không thể nào ngủ được, mình thức cả đêm, còn Có bên thể kia là anh ngủ không ngon. đi tiếp câu chuyện đó, nhưng ít nhất anh phải nói một cái câu gì đó để làm cho người ta cảm thấy dễ chịu hơn. Em ngủ đi hả? Mai mình giải quyết. Không lẽ giờ nói vậy thì chỉ có nói vậy thôi. Về đêm thì chỉ không để là thôi em đi chơi đi cho khuây khỏa. Không, nhưng mà nếu như bây giờ nếu như lật ngược lại trường hợp là các bạn nữ mà hỏi các bạn trai của mình rằng là thôi anh ngủ đi, có gì từ từ nói sau, mà trong khi đó là lỗi lầm của người phụ nữ, thì lúc đó anh sẽ như thế nào? Thì cũng chịu thôi chứ giờ sao, mình đàn ông mà. Khi mà phụ nữ nói câu đó là đã biết chắc là phụ nữ đã biết lỗi rồi. Thì mắc mới phải cãi lại nữa làm chi. Còn nếu mà phụ nữ mà ngược lại nha, phụ nữ người ta không chịu vậy đâu. Nếu mà kìa ngân nãy giờ im lặng quá kìa. Rồi vô hay quá đi. Dạ cho em hỏi là như nãy anh Hoàng nói là biết rằng là phụ nữ sẽ nổi khùng nổi điên lên là khi mà người đàn ông im lặng á, đã biết ta vậy còn gán im lặng nữa là sao? Biết từ rồi, ít nói nổi rồi. Cứng rồi.
Nhưng mà hay nếu quá đó rồi. là châm dầu vô lửa là chạy trái nữa. Tại mình biết cái câu chuyện nó sẽ sai, đi tới nữa thì nó sẽ rất là căng thẳng, cho nên tốt nhất là im lặng. Rồi anh nên im lặng đi, chứ thêm nữa là mệt lắm. Ê, câu chuyện tiếp theo. Dạ. Đó là câu chuyện của em. Sao bạo lực quá vậy chị? Người ta tác chị. Trời ơi, không chấp nhận được. Chuyện này là một buổi tối đó em với anh đó coi phim ở nhà. Con gái linh cảm rất là đúng không anh? Thì chưa bao giờ em lục điện thoại ảnh coi cả. Thì cái đêm, cái buổi tối đó em ngồi coi phim thì tự nhiên em có một cái linh cảm gì đó, cứ bồn chồn muốn lấy điện thoại anh xem. Cái em mở miệng xin đàng hoàng: anh ơi cho em mượn điện thoại anh xem được không? Anh nói mượn điện thoại anh xem cái gì? Thì em xem thôi, có gì đâu. Trong đó suy nghĩ mình có nên mở cuộc chặn điện thoại ra để xem hay không. Cái các ông cũng đưa điện thoại cho mình, ông đâu có nghĩ tới là mình sẽ vô chặn điện thoại xem đâu. Những linh cảm thôi mình vô chặn điện thoại xem thì ông chặn số người yêu cũ ông. Thì em mới hỏi tại sao lại chặn số người yêu cũ của anh. Ông nói là tại vì bữa nhắn tin hỏi thăm này nọ các kiểu nên là sợ em ghen nên là anh chặn lại để không cho em biết khỏi ghen. Cái em mới nói là ủa hỏi thăm các kiểu là bình thường mà, em đâu có ghen, anh phải giấu chặn để làm gì? Tự nhiên anh bực lên, em chưa nói gì hết, anh bực lên ông tát một cái bóp, tát một cái bóp, tát một cái bóp. Vô lý vậy? Chưa có gì hết trơn mà. Chưa có cao trào hết rồi ăn cái tát rồi. Em. Chưa gì hết. Cái câu chuyện của em nó chỉ tóm gọn cái câu rồi thôi nha. Có tầm giật mình, có tầm giật mình, có tầm giật mình. Nói chung là cái này là theo em nghĩ thôi nha. Tại vì là chỉ mới có vài câu nói mà tự nhiên cái anh chàng này nổi sùng lên. Tại sao? Tại vì là nói đúng cái ý mà anh muốn giấu rồi, cho nên là mới là có tật giật mình. Thì tự nhiên cái nổi sùng lên cái tát còn ta. Cái đó dĩ nhiên là không đúng rồi. Em không đấm vô mặt đó là cũng may. Thì ý em nói là em chưa nói vậy, là anh tát em là anh có làm gì rồi. Ông bực quá cái ông đi. Cái câu chuyện em đến đó xong rồi dần 2 ngày sau em im lặng luôn, em không nói gì hết. Thì em cũng thương ảnh mà, nên là mình thương mình có thể bỏ qua tất cả mà đó. Xong rồi mấy sau lại gây lộn xong ông lại nói một câu là em chẳng bao giờ hiểu anh cả. Ủa không hiểu thì quen làm gì? Trời ơi, mà dù có con gái có sai. Tỉnh lại đây, tỉnh lại, trời ơi. Cái đó là lâu lắm rồi, bây giờ em tỉnh rồi. Mà mấy anh công nhận dù con gái có sai thì đàn ông cũng không được tát, đúng không anh? Có gì mình nói thôi. Anh chưa bao giờ nghĩ là những người đàn ông đánh phụ nữ được gọi là đàn ông hết trơn á. Không có xếp cùng vào cái hạng với tụi anh. Có tính vũ phu quá. Bị bạn trai tát cảm giác tổn thương khóc thôi chứ giờ biết làm gì. Mà em cảm giác người đó cũng không có yêu chị nữa. Nếu mà nhìn một khuôn mặt xinh như vậy mà mình còn yêu họ nữa thì sao mình có thể lỡ hôm nào mà tán vô mặt họ được. Nói chung là cái vấn đề này đó, nếu như mà đúng như những gì em kể nha, mà chỉ tới mức độ đó thôi mà người đàn ông nó ứng xử như vậy mà thì... em quen ổng 2 năm đấy. Vi, anh nói em câu thôi nha, em hết nợ rồi, em nên mừng đi ha. Bây giờ là mình cứ đi tiếp một con đường mới, một cái chân trời mới, sẽ có thằng ngon hơn nó. Bù đắp lại cho em. Rồi. Thật ra là đây là phía cạnh câu chuyện là em bị bạn trai tát, nhưng mà thường thì nó hay bị phía ngược lại hơn, là kiểu trong lúc nóng giận quá là con trai hay bị tát lắm. Anh em muốn hỏi là có bao giờ chúng ta từng một lần nào đó làm tổn thương về mặt thể chất đối với người yêu của mình chưa, các cô gái? Em ít khi nào làm người em tổn thương lắm luôn á. Em hay quýnh vô lưng hay quýnh vô tay thôi chứ không có tát lên mặt. Tổn thương nhau bằng lời nói thì Phương Phương gọi là may mắn là bởi vì người yêu đầu của Phương dạy Phương nhiều lắm. Hồi đó là Phương cũng nóng tính, rất là nóng chứ không phải là như giờ đâu. Tức là bất cứ một cái chuyện gì mà đụng đến là cảm thấy là phải giống như là muốn điên lên, quyết liền kiểu như vậy á. Thì ảnh là người chịu những cái chuyện đó. Tức là Phương hay tốt kiểu như dừng lại đi, chia tay đi, mệt quá dẹp đi, biến đi, là cái gì cũng nói được hết trơn á. Là cái chuỗi chủ đề từ nãy tới giờ là chị có hết đó đúng không? Chị có hết. Là thì ảnh là người chịu em và ảnh dạy cho em. Thì sau cái người yêu đầu là em là người bị tổn thương không? Tức là biết là cái sự sát thương nó ghê gớm lắm, cho nên là lúc nào khi mà nóng giận hay gì đó em rất là kiểm soát lời nói của em. Nhưng mà em thường xuyên bị người ta làm tổn thương, ngay cả lúc bình thường cũng vẫn nói chơi cũng bị tổn thương luôn. Đại loại nha, đang đi chơi với nhau thì em nói là em muốn học đàn piano mà chẳng hạn là anh Hoàng biết dạy đó, bữa nay em nhờ anh Hoàng qua dạy. Bạn em nói anh câu ủa em dẫn trai về nhà, Trời ơi. Trời ơi anh Hoàng. Em là người lại rất là nhạy cảm nữa, cho nên là bất
kỳ một cái câu nói nào nó cũng sẽ có tác động với em hết. Em không nói gì hết nữa. Và tất nhiên là cái không khí của buổi đi chơi nó không có vui. Nhưng mà cái chuyện tát bạn trai thì em cũng đã từng tát rồi, là bởi vì bạn trai hẹn với Phương, nhưng mà tại vì đi nhậu quên luôn em luôn. Mà em đứng ở bên quận 4 em đứng khá lâu, khoảng gần 2 tiếng đồng hồ. Mà lúc 12 giờ đêm, tức là em rất sợ lắm. Mà khi mà đứng trước cửa nhà bạn, cái bạn về đến nhà là bạn đã xỉn rồi. Xỉn mà dựng cái xe ông nổi, té lên té xuống á, bực dễ sợ luôn á. Xong rồi dắt được xe vào nhà mà vẫn còn cái kiểu nói lung ta lung tung á, thì em vừa khóc vừa nói thích vậy đó, kệ vậy đó. Thế là em tát cho một phát. Tát cho bớt ngu chịu không? Tính rượu. Say xịn khó nói lắm. Rồi thôi thì ngày hôm nay cũng rất là nhiều câu chuyện được đưa ra để mà chúng ta thảo luận với nhau. Thì không biết rằng là bây giờ chúng ta rút kinh nghiệm lại xem là khi mình nóng giận thì mình ứng xử như thế nào. Nãy giờ nghe mọi người kể thì Nhã cảm thấy là mỗi người có một cái chút là Nhã có hết. Nhưng mà mình đều có một chút gì đó giống mọi người, nhưng mà chưa bao giờ mình được tát ai hết, chưa bao giờ tức tới mức mà mình có thể quýnh ai, cho nên là nhưng mà Nhã cảm thấy một điều đó là thật sự đúng là lúc nóng giận á, không có nên cãi nhau liền lúc đó, mà nên tìm một cái gì đó để mình giải tỏa lúc đó đi, rồi sau đó mình bình tĩnh mình nói chuyện lại thì nó sẽ dễ chịu hơn. Đúng là tâm lý con gái thường là sẽ không chịu đựng nổi khi mà mình đang có cái chuyện tức giận là mình sẽ nói liền. Bản thân Nhã cũng vậy, nhưng mà bao nhiêu lần thì Nhã đều thấy Nhã sai. Tức là cho dù lúc đó mình đúng nhưng mà mình cãi thì mình cũng thành sai chứ không thể nào đúng được. Rồi, cảm ơn Kim Nhã. Mèo, anh đại diện cho cánh mày rau, anh nói một điều gì đi à? Làm sao để mà chúng ta có thể ứng xử một cách tốt nhất trong lúc mà nóng giận? Thực sự anh thấy theo kinh nghiệm của anh á, lúc mà nóng giận á, rồi mà còn gà bông á thì có thể là cãi tới luôn. Còn bây giờ khi có vợ có con rồi thì thường á là anh sẽ mở cửa ra và đóng cửa phòng, đi ra ngoài để qua ngày hôm sau là anh mới giải quyết. Hiện tại bây giờ bất cứ một câu chuyện gì khi xảy ra là anh im lặng. Hoặc là khi yêu xa như em nhắn tin qua lại là nói là thôi đừng nhắn nữa nha, nghỉ ngơi đi, mai nói chuyện tiếp. Tốt nhất là về cánh đàn ông là nên im lặng. Nhưng mà cái cảm giác của phụ nữ tự nhiên đang cãi nhau, đàn ông đóng cửa đi ra ngoài khó chịu lắm á. Có nghĩa là anh sẽ làm gì nè, anh nói là thôi giờ anh không cãi em nữa, là anh đứng lên đi. Tại vì thật sự ra nếu mà giờ mình nói thêm nữa thì chắc chắn là cô ấy sẽ rất là căng dữ lắm. Mà không hiểu sao mà phụ nữ lại rất thích phải hỏi và làm tiếp cho ra lẽ câu chuyện, mà trong khi câu chuyện đã xong hết rồi. Chứ anh không thấy là tất cả những bộ phim kịch tính trên truyền hình là dành cho phụ nữ coi hả? Em cũng nghĩ giống anh Hoàng Mèo đó, là mình sẽ nên im lặng, nhưng mà phải nói, phải nó có nói, không là phải ngừng. Chứ mới vừa vô anh nữ vừa đặt ra cái vấn đề là mình thôi em đi ra ngoài là không, chỉ như cái đó là phải có, mình sẽ phải nói ra những cái quan điểm của mình, sẽ có tranh luận. Xong rồi khi mà thấy mọi thứ nó rối nùi lại rồi đó, bắt đầu mình sẽ nói những cái điều mình muốn nói, ok rồi xong mình sẽ giải quyết của anh Hoàng Mèo cũng như là BImax là cách giải quyết chung của đàn ông. Nhưng mà là để nói rõ hơn nữa là trong cái lúc nóng giận là nên cho nhau một khoảng không gian riêng. Để làm chi? Là để cho mình thực sự mình nghiệm lại coi là mình sai là mình đúng. Tại vì nếu như trong một cái trường hợp đi là những người đã có gia đình đi ha, hoặc là một tình yêu nó thực sự sâu đậm đi, nên có một khoảng cái không gian riêng á, để cho mình suy nghĩ. Tại vì nếu như là một người đàn ông thực sự yêu bạn gái mình và hiểu bạn gái mình á, thì nói một tiếng xin lỗi đâu có khó gì đâu. Anh biết cái tiếng xin lỗi đó nó sẽ khó đối với những chàng trai mới yêu. Tại vì cái đó là cái lòng tự tôn của mình, là mình nói thẳng luôn là cái sự trẻ trâu á, là mình không có thích nói ủa mắc mới gì tôi mới xin lỗi. Nhưng mà là tới lúc mà là bạn thấy được cái sự trách nhiệm của một người đàn ông trong một cái mối quan hệ, hoặc lớn hơn nữa là một người đàn ông trong gia đình, thì bạn sẽ thấy được là cái việc mình chịu đựng mà mình im lặng và nói được cái từ xin lỗi đó, anh sai rồi đó, nó khó vô cùng. Cho nên là ai mà là đang sở hữu một ông chồng hay là một anh người yêu á, mặc dù biết bạn sai mà sai phải gọi là sai bét nhè luôn, nhưng mà vẫn được rồi đó, rồi coi như anh sai được chưa, vậy coi như tối nay ăn gì, thì là bạn nên giữ anh đó lại. Tại vì thực sự là những cái chuyện đó anh đó không có làm cho nó lớn lên để mà là thành chia tay, mà là họ đang muốn xoa dịu để cho cái mối quan hệ này tốt hơn. Khi mà mình nóng á nha, nóng giận cực kỳ á, có 2 cách giải quyết của anh nha. Anh chỉ nha, mà anh nghĩ là chắc chắn khi các bạn làm của mình sẽ làm được. Mình nóng quá chịu nổi gì, thứ nhất là hít sâu vô, thở ra một cái là tự nhiên mấy bạn cảm thấy nó đầm xuống liền.
là bắt đầu sẽ tìm một cái cách khác để nói chuyện liền. Vậy là hít thở, hít sâu. Hít sâu, thở từ từ ra. Cái thứ hai là cái gì không? Đi tắm. Mình bực quá, đi vô bụng tắm. Thấy chưa? Biết làm gì không? Đút cái đầu vô cái thau nước á. La. Yeah. Thứ nhất là không làm phiền ai hết. Mà thứ hai cái stress của mình nó xả ra hết rồi. Và tự nhiên sau đó là mình sẽ lên mình nói chuyện được với người đó rồi. Nhưng mà cái này là phải là giống như trai nói á, là phải hai người đó phải yêu nhau thật sự, tình cảm gọi là đỉnh của đỉnh á. Để muốn giữ người đó lại thì cái cách của anh đó là hai cách của anh đó là anh thấy là ok nhất. Cảm ơn rất nhiều. Ngày hôm nay có thể nói là một trong những cái số mà chúng ta có được rất là nhiều cái kinh nghiệm trong một cái trường hợp cụ thể, đúng không? Khi mà nóng giận lên thì chúng ta để mà không làm tổn thương người mình yêu có thể livestream, có thể là đút đầu vô thau nước, có thể hít thở sâu. Nhưng mà tụ trung lại là cái gì? Quan trọng nhất là chúng ta có yêu nhau đủ hay không để mà giữ cái mối quan hệ đó nó có bền vững hay không. Thì đó vẫn là cái điều mà chúng ta hãy nghĩ tới đầu tiên. Còn giận mà làm sao mà có một cái mẫu số chung nào được. Bây giờ có khuyên cái trăm, cái ngàn, cái trăm cách nữa thì mỗi người cũng sẽ có cách ứng xử khác nhau. Thôi thì hãy cứ giận thì cứ hãy chính là mình trước cái đã. Nhưng mà quan trọng một điều là hãy thương bản thân mình, đừng gây tổn thương mình, gây tổn thương người khác. Và đặc biệt là hãy nghĩ lại coi rằng là cái mối quan hệ này có đáng để mình giữ lại hay không. Một lần xin được cảm ơn các khách mời rất nhiều. Cảm ơn cô gái xinh đẹp của chúng ta. Và cảm ơn các bạn đã luôn luôn đồng hành cùng với lại chương trình Giải Mã Tình Yêu. Thì chúng ta sẽ gặp lại nhau vào 22h30 Chủ nhật tuần sau cũng trên kênh HTV7. Nếu như bạn bỏ lỡ bất kỳ tập nào cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCVMedia cũng như cộng thông tin Love TV. Chúc các bạn một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.